Chứng khoán thật dễ. EPS là gì? EPS luôn là chỉ số đầu tiên mà nhà đầu tư nhìn vào khi phân tích một doanh nghiệp. Vậy EPS là gì? EPS, Earning per Share, là lợi nhuận dòng trên mỗi cổ phiếu. Đây là phần lợi nhuận sau thuế mà các nhà đầu tư thu được từ một cổ phiếu nắm giữ, hay còn được hiểu như một khoản lời mà các nhà đầu tư có được trên một đơn vị vốn bỏ ra ban đầu. EPS được tính bằng công thức đơn giản như sau. EPS bằng lợi nhuận dòng trừ phần trích lập vào quỹ khen thưởng phúc lợi chia số lượng cổ phiếu bình quân đang lưu hành. Hãy lấy ví dụ về EPS từ một công ty rất quen thuộc với chúng ta, NH Coffee. Với cổ phiếu NH Coffee, lợi nhuận sau thuế 4 quý gần nhất đạt 100 tỷ đồng và khối lượng cổ phiếu bình quân đang lưu hành là 50 triệu cổ phiếu. NH Coffee sử dụng 5 tỷ để trích lập vào quỹ khen thưởng phúc lợi. Vậy chỉ số EPS của NH Coffee sẽ là EPS bằng 100 trừ 5 tỷ đồng chia 50 triệu cổ phiếu bằng 1.900 đồng trên một cổ phiếu. EPS của NH Coffee bằng 1,9 nghìn đồng, nghĩa là bạn cứ mua một cổ phiếu của công ty NH Coffee thì công ty này sẽ tạo ra lợi nhuận là 1.900 đồng trên mỗi cổ phiếu. Ngoài ra, trên báo cáo tài chính, bạn có thể thấy giá trị EPS ở dòng cuối của báo cáo kết quả kinh doanh. Có hai yếu tố làm thay đổi chỉ số EPS, đó là lợi nhuận doanh nghiệp thay đổi và số lượng cổ phiếu lưu hành thay đổi, thông thường bằng cách doanh nghiệp phát hành thêm cổ phiếu. Vậy vì sao chỉ số EPS có ý nghĩa quan trọng đối với nhà đầu tư? EPS được sử dụng trong việc tính toán các chỉ số kinh tế quan trọng khác, phổ biến nhất là ROE hay PE. Đồng thời nó cũng phản ánh tình hình kinh doanh của một công ty đang đi lên hay đi xuống trong một giai đoạn thời gian. Tuy nhiên, chúng ta cần hết sức lưu ý khi sử dụng chỉ số EPS trong đầu tư cổ phiếu. EPS nếu đứng độc lập thì không có nhiều ý nghĩa trong việc ra quyết định đầu tư. Tức là việc so sánh EPS giữa các doanh nghiệp với nhau sẽ không mang lại nhiều ý nghĩa. Cụ thể hơn, doanh nghiệp có EPS thấp hơn không chắc đã là doanh nghiệp kém hấp dẫn hơn và ngược lại. Lý do là bởi vì cái mà nhà đầu tư chúng ta quan tâm hơn đó là mức giá chúng ta phải bỏ ra để mua được một đồng lợi nhuận của doanh nghiệp. Đây là khái niệm về PE mà chúng ta sẽ được học ở một video khác. Do đó, nếu doanh nghiệp có EPS thấp nhưng giá chúng ta bỏ ra để mua EPS đó còn thấp hơn nữa thì về mặt đầu tư, doanh nghiệp đó vẫn là đang rất hấp dẫn. Việc so sánh EPS giữa các năm cũng cần hết sức thận trọng vì doanh nghiệp có thể phát hành cổ phiếu thưởng hay trả cổ tức bằng cổ phiếu trong năm, khiến số lượng cổ phiếu tăng lên và EPS giảm xuống. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là doanh nghiệp đó kém hấp dẫn đi. Và đó là nội dung về EPS, lợi nhuận dòng trên mỗi cổ phiếu.